Các quý đồng nghiệp đã trở lại khám phòng. Buổi sáng hôm nay thì theo chương trình chúng ta sẽ nói về một số mặt cắt cơ bản, tuy nhiên chúng tôi sẽ tranh thủ mở rộng từ những cái khái niệm cơ bản đó để mà phát triển ra một cái dạng bệnh lý phức tạp hơn. Đặc biệt là trong cái bài này chúng ta nói về hội chứng đồng phân, thì sau cái bài đồng phân này chúng ta sẽ có cái trình diễn siêu âm tim bào thai. Okay, great. So heterotaxy, field diagnosis of heterotaxy. The word heterotaxy comes from the Greek language, heteros, which means variable, and taxi, which means arrangement. Cái chữ hội chứng đồng phân hay là hội chứng bất định trạng này nó có nguồn gốc từ cái chữ của Hy Lạp, tức là chữ hetero, có nghĩa là nó có thể thay đổi bất kỳ, và taxi là cái vị trí, thì có nghĩa là chúng ta hiểu một cách đơn giản là cái vị trí của tạng nó có thể thay đổi bất kỳ, chúng ta có thể gọi là hội chứng đồng phân hoặc là hội chứng bất định tạng. I think one of the nicest pictures of heterotaxy comes from the New York Times from here. It just it's not up there. Uh-oh. No problem. Em coi cái hình video đi. Okay. So heteros and taxi. This is a picture from the New York Times. I think shows the abnormalities in a nice way. But technically speaking, the definition of heterotaxy is a disordered laterality of the abdominal viscera and the thoracic organs and the heart segments. Nói một định nghĩa là hội chứng đồng phân á, là có nghĩa những cái rối loạn về cái sắp xếp các bên, tức là phân biệt các bên phải bên trái nó rất là rối loạn của cái tạng ở trong ổ bụng, cũng như là các cơ quan trong lồng ngực, cũng như là các phân đoạn của tim. So what that means is that organs with right-left asymmetry can develop mirror image anatomy or just abnormal anatomy. Cái cơ quan này có thể nó sắp xếp theo kiểu là soi gương, hoặc là nó có thể sắp xếp theo kiểu bất kỳ. So we think of heterotaxy in terms of two groups, like right atrial and left, or asplenia and polysplenia. But I think that it's better to think about heterotaxy just as a spectrum. Could be asplenia on one end, polysplenia on another, or right atrial aneurysm on one and left on the other, but many patients are somewhere in the middle. Thì với cái hội chứng đồng phân này chúng ta có thể chia thành hai nhóm, tùy theo cái loại thuật ngữ chúng ta sử dụng, hoặc là theo thuật ngữ cũ chúng ta sử dụng là vô lách hoặc là đa lách. Theo cái thuật ngữ mới chúng ta gọi là cái đồng phân phải, tức là tương ứng với vô lách, hoặc là đồng phân trái tương ứng với lại đa lách. Tuy nhiên với tôi thì bản thân tôi không nên sử dụng cái một cách rạch ròi như vậy, mà chúng ta nghĩ là cái hội chứng đồng phân đó là như một cái phổ của bệnh lý, nó có thể thay đổi tùy theo cái mức độ, từ mức độ này, từ cái cực này nó chuyển qua cực kia, nó là một cái phổ bệnh lý như vậy. These are the people that I mentioned earlier this morning, the Van Pragues, and then Bob Anderson, who talk in terms of the Van Pragues talk in terms of polysplenia and asplenia, how I was trained. Bob Anderson talks in terms of right atrial or left atrial. This is an unusual book where these great pioneers come together and they talk together, but I don't think it's necessary to go into those details. I'm going to share with you the way I approach heterotaxy in a basic, practical way. Hình này chúng ta thấy ở bên đây là hai vợ chồng của bác sĩ Van Prague, và bên đây là một người anh giáo sư Bob Anderson. Thì hai vợ chồng này sử dụng cái thuật ngữ cũ, đó là thuật ngữ vô lách và đa lách, còn bên này thì sử dụng đồng phân phải và đồng phân trái. Và ở đây là một cuốn sách mà có rất nhiều cái tên tuổi lớn trên toàn thế giới ngồi lại với nhau và viết ra cuốn sách này. Tuy nhiên chúng ta sẽ không đi sâu vào cái vấn đề quá phức tạp, chúng
chúng ta sẽ nói về cái quan điểm của tôi, cái cách tiếp cận riêng của tôi như thế nào với cái hội chứng đồng phân này. I'm going to talk in terms of asplenia. When I say asplenia, you may be thinking right atrial aneurysm or bilateral right side, and that's okay. I'm going to use the word asplenia. Tôi thì quen với cái chữ là vô lấp, hội chứng vô lấp. Thì khi mà tôi nói chữ hội chứng vô lấp thì các bạn có thể hiểu đó là cái đồng phân nhĩ phải, có nghĩa là bệnh nhân đó có hai cái nhĩ phải, hình thái là hai nhĩ phải. Hoặc là chúng ta nói là bệnh nhân đó có hai bên phải luôn, tức là cái phía mà bên trái cũng là bên phải, tức là bệnh nhân đó sẽ có hai bên phải hoặc là hai nhĩ phải, cùng với cái chữ mà tôi sử dụng đó là vô lấp. And I'll also be using the word polysplenia, which you may also consider as left atrial aneurysm or bilateral left-sidedness. Ngược lại, tôi sử dụng cái chữ đa lách thì có nghĩa là đó là hội chứng đồng phân nhĩ trái, nghĩa là bệnh nhân này sẽ có hai cái nhĩ trái mà không có nhĩ phải, hoặc là bệnh nhân này sẽ có hai bên trái mà không có bên phải. And both types, asplenia and polysplenia, can be associated with asplenia or at least functional asplenia, meaning immune dysfunction, as well as intestinal malrotation that may require a LADS procedure. Cho dù là đa lách hay là vô lách đi nữa thì bệnh nhân này luôn luôn có bất thường về mặt cái miễn dịch, bởi vì miễn dịch giống như là một đứa trẻ bị cắt đất, và luôn luôn có sự rối loạn của cái sắp xếp quay của ruột, xoay của ruột nó bị rối loạn. I think this is important to keep in mind, because when we counsel patients, it doesn't matter where on the spectrum of heterotaxy, they are all at some risk for immune dysfunction and malrotation of the intestine, so it's good to be able to counsel. Cái thông tin bổ trợ này nó quan trọng là bởi vì cho dù chúng ta gặp một đứa trẻ, một bào thai, là mặc dù nó là hội chứng gì nữa, nó ở đâu trong hội chứng này nữa, nhưng nó vẫn luôn luôn có một cái sự suy giảm về mặt miễn dịch và những cái nguy cơ về rối loạn do cái ruột xoay bất toàn. And it turns out, of course, most cases of heterotaxy have heart abnormalities. About 80% have heart abnormalities that can include dextrocardia, systemic and pulmonary venous returns, and inlet and conal truncal defects, as well as other abnormalities of the heart. Trong cái hội chứng này thì các anh chị sẽ thấy là cái bất thường về bẩm tim mạch rất là cao, đến 80% trường hợp, và nó bao gồm một số cái tổn thương này. Thứ nhất là tim bên phải, bất thường về cái hồi lưu tĩnh mạch hệ thống hoặc là tĩnh mạch phổi, bất thường vì cái đường vào hoặc là cái đường ra, tức là cái vách nón. And so you've seen this slide before it already. So this is when we look at a patient with a complex heart, like we did yesterday. We had one or two complex hearts. Sometimes we could see all the segments and evaluate them. Sometimes, like yesterday, we can't, so we bring them back, but we can evaluate a complex heart abnormality one segment at a time. Bởi vì cái tổn thương này nó rất là phức tạp, nó liên quan đến nhiều cái tiết đoạn khác nhau, do đó chúng ta giống như ngày hôm qua chúng ta có thể đôi khi chúng ta phát hiện được cái chỗ này bất thường nhưng mà không khảo sát được chỗ khác, thì cuối cùng chúng ta phải cho bệnh nhân nghỉ hoặc là chúng ta làm lại sau để làm sao chúng ta có thể khảo sát hết tất cả những cái phân đoạn đó. So while the 80% of patients with heterotaxy have cardiac abnormalities, many of them also have visceral abnormalities. So starting below the diaphragm, looking at the viscera, splenic abnormalities, either an absent or multiple spleens, is common in heterotaxy, all types of heterotaxy, with a range of different of immune dysfunction. So many of these patients are at risk for bacterial infections. Nhắc lại một lần nữa là cho dù cái hội chứng là bên phải hay bên trái gì nữa, thì khi mà chúng ta quét ở dưới bụng thì chúng ta sẽ thấy là hoặc là bệnh nhân này không có lách hoàn toàn, hoặc là chúng ta sẽ thấy có rất nhiều lách nhỏ khác nhau, và cho dù nhiều hay ít lách gì đi nữa thì đứa trẻ này sau này nó vẫn có một cái nguy cơ bị suy giảm miễn dịch, và do đó là cái nguy cơ nhiễm trùng, nhiễm khuẩn rất là cao. There may be the liver can be midline. Cái gan nó có thể nằm ở giữa bụng, nó bắt từ bên này bên phải qua bên trái. And particularly in patients with polysplenia, they are at some risk for biliary atresia, very severe form of liver disease. Có thể là bệnh nhân cái đường mật nó bị thiểm sản.
as well as at risk for intestinal Như tôi đã malnutrition. nói là đó là cái guồng xoay nó bất toàn. Some of these findings you can see in this chest film or babygram. You could see the hearts on the right. There's pulmonary venous congestion because of TAPVR. There's a midline liver malrotation with the small intestines on the right. Ở đây là một cái hình X-quang, chúng ta thấy thứ nhất là chúng ta thấy cái tim nó nằm phía bên phải, thứ hai nữa là tĩnh mạch phổi nó bị ứ máu do bệnh nhân này bị cái bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn và có tắc nghẽn. Một cái rõ ràng nữa chúng ta thấy cái gan nó vắt từ bên này qua bên kia, và cuối cùng là cái ruột nó bị xoay không hoàn toàn, mà chúng ta thấy ở đây là cái ruột nó nằm phía bên phải chỗ này. So how common is heterotaxy? It's not that common. Oops. We see it in about 1 out of 10,000 babies. Cái tỷ lệ, cái tần suất có cao hay không? Thực sự thì nó không có cao, tức là khoảng 10.000 lần sinh sống thì có một đứa trẻ bị hội chứng này. So I guess that means like to do 70,000 births a year might be 7 a year. So it's not that common, but we see it a lot in the hospitals because these patients are the sickest patients with heart disease. So a lot of time in a hospital ward, there will be a disproportionate amount of patients with heterotaxy. Như vậy nếu chúng ta tính theo cái cộng đồng chung á, thì khoảng 10.000 đứa trẻ sinh sống, rồi có một đứa thì cái tỷ lệ và cái số lượng đứa trẻ sinh ra nó không nhiều. Tuy nhiên ở bệnh viện, đặc biệt là ở các khoa tim mạch nhi thì chúng ta thấy nhiều, bởi vì hầu như tất cả những đứa trẻ này đều là những đứa trẻ mắc bệnh tim bẩm sinh rất là nặng và yêu cầu là bắt buộc là phải vào bệnh viện, cho nên chúng ta có cảm giác như là rất là nhiều. And like most disease is more common in men, heterotaxy more common in men 2 to 1. Hầu như giống như rất nhiều bệnh lý khác thì nam giới thì thường bị nhiều hơn, và ở đây cũng vậy, tức là nam nó gấp đôi nữ. So it accounts for only 4% of cases, about 4% of all congenital heart disease. Tính trên tổng cái tim bẩm sinh thì hội chứng đồng phân này nó chiếm khoảng 4%. And again, a disproportionate share of deaths and morbidity related to heart disease is related to heterotaxy. Mặc dù cái tỷ lệ của nó là chỉ 4% trong cái tim bẩm sinh, nhưng mà rõ ràng là cái tỷ lệ mà gọi là cái tần suất cũng như là tần suất của nó rất là cao, bởi vì đây là những cái bệnh lý tim bẩm sinh rất là nặng. So this is a nice summary from Meryl Cohen in this textbook by Jack Reichert, which goes over some of the common findings in patients with asplenia and patients with polysplenia. Ở đây là chúng ta thấy đây là tất cả những cái những đặc điểm bệnh lý thường gặp. Thì ở đây là trong cái hội chứng đồng phân phải, và đây là hội chứng đồng phân trái. Chúng ta thấy thì sẽ có hai cột như thế này. Now remember, a lot of patients are not strictly in one end, polysplenia or asplenia, but this is a useful guideline because if you know what commonly goes together, if you see one abnormality, you're more likely to be thinking about other abnormalities and easier to pick up abnormalities when you're thinking about them. Mặc dù có một số bệnh nhân nó không phải là hoàn toàn thuộc về hội chứng này hoặc là hội chứng kia, tuy nhiên cái con số này nó giúp cho chúng ta biết là khi mà chúng ta phát hiện được một cái tổn thương này, mà tổn thương này thường đi kèm với tổn thương khác, thì chúng ta sẽ có chú ý khi chúng ta phát hiện tổn thương này thì cố gắng đi tìm phát hiện những cái tổn thương khác mà có thể đi kèm với nó. I'll just mention a few to point out. The second one, interrupted IBC, much more common with polysplenia. Cái đặc trưng thứ nhất ở hàng thứ nhì chúng ta thấy đó là cái đứt đoạn tĩnh mạch chủ dưới, thì thường sẽ gặp trong cái hội chứng đồng phân nhĩ trái, tức là bệnh nhân sẽ có hai bên trái chứ không có bên phải. Đây. And extracardiac TAPVR, which we saw yesterday, much more common in asplenia. Cái hàng này là bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn á, thủy ngoại tim thường nó sẽ gặp ở trong cái hội chứng đồng phân phải nhiều hơn là bên đồng phân trái. And the next one, the ipsilateral type of pulmonary veins, mainly in polysplenia, that's where the two right veins come all the way to their right, and the two left veins way over here in a common atrium. That's more polysplenia. Thường thì trong cái hội chứng đồng phân nhĩ trái này và hội chứng đa lắc này, thì hai cái tĩnh mạch phổi bên trái nó nằm phía cực phía bên trái, còn hai tĩnh mạch phổi bên phải nó nằm cực phải, nó đổ vào cái nhĩ chung.
chứ nó không có sắp xếp giống như bình thường nữa. And then towards the bottom, left-sided obstructive lesions, mainly in polysplenia, and heart block and bradycardia, mainly in polysplenia. So it's not just that everything bad is asplenia. A lot of things you see more in polysplenia. Chúng ta thấy cái bất teo van động mạch phổi thì thường sẽ gặp ở trong cái hội chứng đồng phân phải, tức là hội chứng vô lách. Ngược lại trong cái hội chứng đồng phân nhĩ trái thì cái block nhĩ thấp nó gặp nhiều hơn. Again, it's not necessary to memorize this. It's just useful to keep in mind the kinds of things that we need to look at when we're looking at a complex heart defect. We need to be able to exclude these in all cases. Thực sự thì các anh chị sẽ không cần thiết phải nhớ được những con số này làm gì, chúng ta sẽ có một cái ý niệm chung vậy thôi, và khi chúng ta biết trong cái hội chứng này thì thường có những cái gì thường gặp thì chúng ta sẽ cố ý đi tìm nó. Ví dụ như tôi thấy một đứa trẻ bị block nhĩ thấp thì coi chừng đó là hội chứng đồng phân nhĩ trái. So now let's turn the page and start to talk about how we use echo. Echo is actually ideal way to evaluate heterotaxis, and even in the fetus, it's easier in the fetus sometimes to evaluate heterotaxy than after birth. Trong cái hội chứng đồng phân này thì đôi khi chúng ta sử dụng cái siêu âm thì rất là lý tưởng để mà khảo sát cái bất thường này. Thậm chí trong cái bào thai đôi khi chúng ta khảo sát nó còn dễ hơn là khi đứa trẻ sinh ra ngoài. So I'll start with just general ideas. First, you want to start, and again, if the baby is in a bad position, you don't have to go in order, of course, but in my mind, as I'm scanning, I'm thinking, have I looked at the visceral situs? Have I looked at this and this? So, in general, we want to look at visceral situs. Khi mà chúng ta siêu âm thì chúng ta xây dựng trong đầu một cái trình tự ở trong đầu. Theo trình tự chúng ta sẽ trình bày sau đây. Tuy nhiên, nếu như mà cái vị trí, cái tư thế của trẻ nó không thuận lợi thì làm không theo thứ tự, nhưng mà chúng ta phải luôn luôn nhớ là trong đầu chúng ta có một cái trình tự như vậy để đi theo và không để mất một cái đoạn nào mà chúng ta không siêu âm. And so that includes, of course, the stomach, the IVC, and the descending aorta. Cái quan trọng đầu tiên là chúng ta sẽ phát hiện cái situs, tức là cái sắp xếp của tạng như thế nào, và ở đây chúng ta sẽ coi luôn cả cái tĩnh mạch trụ dưới nó có tồn tại hay không, và nó có cái liên tục cái tĩnh mạch đơn hay bán đơn hay không. Then we of course want to come above the diaphragm and look to see where is the heart, the cardiac position. Và chúng ta coi thử cái vị trí của tim nó nằm cùng bên hay là nằm đối bên so với lại dạ dày. And then it's very important to use the segmental approach when we have a patient with heterotaxy. Segmental approach meaning using sweeps to look one segment to the next segment, looking at the connecting segments, using sweep to show how each segment is connected to the next. Giống như bài trước tôi đã trình bày thì chúng ta sẽ sử dụng các chúng ta quét từ cái phân đoạn này tới cái phân đoạn sau để chúng ta coi thử cái đoạn này nối với đoạn sau thông qua cái nối bình thường hay là bất thường. And it's important, as we were doing yesterday, it's always to try to start in the abdomen to make sure that you have the situs left to right positioning correct before you start to look at the heart. Và dĩ nhiên là với cái mặt cắt đầu tiên đó chúng ta coi thử ở trong bụng có những vấn đề gì bất thường của các tạng hay không. So that includes the stomach and the IVC. Dĩ nhiên là như nãy tôi nói là chúng ta sẽ coi cái vị trí của dạ dày, coi cái vị trí hoặc là sự hiện diện hoặc là không hiện diện của tĩnh mạch trụ dưới. Yeah, with the IVC is abnormal position or absent, it's suggestive of heterotaxy. Nếu như mà chúng ta không thấy cái tĩnh mạch trụ dưới, chúng ta thấy một cái cấu trúc tĩnh mạch nó nằm bên cạnh động mạch trụ thì coi chừng đó là cái động phân nhĩ trái, tức là hội chứng. Chúng ta thấy được cái tĩnh mạch trụ dưới thì có thể là nó không phải là động phân nhĩ trái mà nó là động phân nhĩ phải, tức là vô lách. So the IVC being posterior can suggest asplenia, or IVC being interrupted can suggest polysplenia. Nếu như mà chúng ta thấy cái tĩnh mạch trụ dưới này mà nó bị đứt đoạn thì coi chừng đó là cái hội chứng đa lách, tức là chứng động phân nhĩ trái. And then we want to look at the pulmonary veins, which are very commonly abnormal and very important to know if there's TPBR. Sometimes the veins are hard to see at 20 weeks and it can be much easier to see at 30 weeks because at that point about 25% of cardiac output goes to the pulmonary veins at 30 weeks, much less at 20. Chúng ta thấy là cái tĩnh mạch phổi đôi khi ở cái lúc mà thai 20 tuần chúng ta có thể khó phát hiện cái tĩnh mạch phổi, nhưng mà sau đó khoảng 30 tuần
thì cái cung lượng tim phối hợp đó khoảng 25% nó sẽ đổ về phổi, và lúc đó chúng ta sẽ phát hiện được cái tĩnh mạch phổi dễ hơn, và lúc đó chúng ta sẽ phát hiện được bất thường tĩnh mạch phổi dễ hơn vào 30 tuần. So now let's look at visceral atrial situs. Again, I showed you this earlier. On the left is normal, stomach, descending aorta and IVC, and then sweep up and you see the heart with a normal axis. Đây chúng ta thấy đây, cái hình ảnh này chúng ta thấy nhiều lần rồi. Đây là cái hình ảnh bình thường, dạ dày với lại tim nó nằm cùng bên, cái động mạch chủ xuống, và chúng ta thấy cái tĩnh mạch chủ ở đây. Đây là bình thường. And on the right, the abnormality, the stomach is on one side, and then the heart is shifted, the axis is off. Và chúng ta thấy đây là bất thường, chúng ta thấy là cái dạ dày phía bên này, cái tim phía bên kia rõ ràng nó là bất thường. And here on the left, you could see the azygos, the stomach's on the one side, the heart's on the other, and there's an azygos. And over here on the right, you can see the azygos very posterior. Chúng ta thấy là đây là bất thường, chúng ta thấy dạ dày bên này, tim bên này, và thông thường ở đây chúng ta sẽ chỉ thấy một cái cấu trúc đó là cái động mạch chủ, nhưng mà chúng ta thấy bên cạnh nó nằm sát ngay sau cái cột sống đó là một cái cấu trúc tĩnh mạch khác, thì đó là cái tĩnh mạch đơn, azygos. I think we saw this yesterday, and you can see the blue is going the opposite direction. The blue is the azygos. Hôm qua chúng ta siêu âm một ca, chúng ta thấy cái hình ảnh này rồi, và ở đây chúng ta thấy rõ ràng hai cái hình này, hai cái màu, hai cái cấu trúc mạch nó đi theo hai hướng khác nhau, nó nằm sắp bên cạnh nhau, nhưng mà một màu xanh, một màu đỏ, thì một là của tĩnh mạch bán đơn và một là của động mạch chủ. And here we can see this abnormality is a systemic venous return. This is an example of a dilated coronary sinus on the right, with the left-sided on the sagittal view to show the left-sided superior vena cava draining into the coronary sinus. Nhưng mà thấy đây, ở đây chúng ta thấy cái tĩnh mạch, cái xoang vành nó giãn rộng, tức là nó là biểu hiện của tồn tại tĩnh mạch chủ trên bên trái, và đây nó dẫn vào xoang vành, nó đổ vào xoang vành qua bên phải. There's many different forms of total anomalous pulmonary venous return. This diagram shows you a very abnormal heart with a descending vein with total anomalous pulmonary venous return, which is this one below the diaphragm. But you could also have the veins coming to the coronary sinus. They could be coming up above the heart or to the right atrium, or there could be a mixed form with some veins returning one place, and other veins returning elsewhere. Chúng ta thấy trong cái sơ đồ này phóng rộng ra, chúng ta thấy ở bên trong tim nó có bất thường rất là nhiều, cả về trong tim, nhóm tim một thấp ở chỗ này, có các buồng tim nó bị thay đổi về kích thước, tương quan với nhau. Đi từ dưới lên trên chúng ta thấy thứ nhất là cái tĩnh mạch, bốn cái tĩnh mạch phổi này nó hợp lưu với nhau, nó nằm phía sau nhĩ trái, và nó có một cái tĩnh mạch dẫn xuống đổ vào cái ở cái chỗ tĩnh mạch cửa trong gan, rồi sau đó đổ vào tĩnh mạch chủ dưới. Ở giữa là cái bốn tĩnh mạch phổi nó hợp lưu và nó đổ vào cái xoang vành, cái tiểu tại tim, và trên đó là bốn tĩnh mạch phổi nó hợp lưu và nó đổ vào tĩnh mạch thẳng lên, nó đổ vào cái tĩnh mạch vô danh phía bên trái và qua phía bên phải. Tuy đây là những cái thể bình thường, còn có một số trường hợp nó có thể dưới, một số tĩnh mạch phổi đổ xuống phía dưới này, một số tĩnh mạch phổi đổ phía trên, hoặc là đổ tại tim, cho nên có thể đó là thể phối hợp. Total anomalous pulmonary venous return can be very tough to diagnose, but we'll go over some clues today about how to detect total anomalous pulmonary venous return in your practice. Cái chẩn đoán bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn đôi khi nó rất là khó để mà chẩn đoán. Tuy nhiên trong ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đi lần lượt, có thể chúng ta sẽ có cách tiếp cận để mà chẩn đoán được cái tĩnh mạch phổi hồi lưu tĩnh mạch phổi bất thường hoàn toàn này. So this is an example of total anomalous pulmonary venous return with the descending vein here on the left. You can see it coming down, turning around, and it always obstructs at the ductus venosus. And here on the right, you can see where it obstructs. Ở đây chúng ta thấy là cái tĩnh mạch nó đi xuống và nó đổ vào ngay cái vị trí của cái ống tĩnh mạch ở trong gan đó. Thì đây ngay cái vị trí mà đổ vào cái ống tĩnh mạch này, đây là cái vị trí mà thường gây hẹp nhất. Ở đây chúng ta thấy với màu, chúng ta sẽ thấy cái chỗ đây là cái chỗ sẽ hẹp. So babies with total anomalous pulmonary venous return below the diaphragm,
always will obstruct after birth. The ones above the heart sometimes obstruct. The ones to the heart generally do not obstruct. And that's important because if they are obstructing after birth, they need urgent intervention. Otherwise, these babies may not survive. Cái vấn đề chẩn đoán cái bất thường vào đưa tĩnh mạch phổi mà có tắc nghẽn hay không nó rất là quan trọng. Trong cơ thể mà dưới tim á, tức là đi qua dưới xuống dưới cơ hoành mà xuống tim đổ vào cái ống tĩnh mạch này thì hầu như 100% là nó có tắc nghẽn. Với cái thể trên tim á thì có lúc nó bị tắc nghẽn, có lúc thì không. Thể trong tim hoặc là thể tại tim nó ít khi nó tắc nghẽn. Nếu như chúng ta chẩn đoán được tắc nghẽn rồi thì cái việc xử lý chúng ta phải xử lý cấp cứu. Nếu không á mà chúng ta không chẩn đoán được hoặc là chúng ta không xử lý cấp cứu được, trong trường hợp tắc nghẽn này bệnh nhân sẽ nhanh chóng tử vong. So as we're going through the heart segmentally in terms of heart position, visceral situs, pulmonary systemic venous returns, now we'll go to the atrioventricular connection. Từ nãy giờ chúng ta nói về cái tĩnh mạch theo cái tiết đoạn phân đoạn rồi chúng ta đi qua tĩnh mạch rồi, tĩnh mạch hệ thống tĩnh mạch phổi rồi, bây giờ chúng ta nói về cái nhĩ, đó về tầng nhĩ. So we want to look at how are the atria connected to the ventricles. Sau đó chúng ta sẽ coi là cái nhĩ này nó nối với lại thất như thế nào. I don't know. Is this okay? The noise? It's okay. Okay. So I went over this. Maybe now I can talk to you briefly if you're interested. The hand rule helps determine whether the heart is D-looped or L-looped. It corresponds to the situs of the ventricles. If the ventricle is a normal situs, it's D-looped. That's normal. If the ventricles are embryologically, if they loop the other way, it's called L-looped. That's abnormal. Bây giờ tôi nói qua một cái khái niệm hơi phức tạp một xíu là chúng ta sử dụng cái bàn tay để phát hiện là trong quá trình hình thành bào thai, từ lúc mà tim nó là một cái ống tim nó quay qua bên phải hay là quay qua bên trái. Khi mà cái ống tim nó quay qua bên phải một cái chúng ta gọi là đi lúc, thì đó là bình thường trong tất cả các trường hợp bình thường. Còn nếu như tim mà nó quay qua bên trái một cái thì chúng ta gọi là eo lúc, thì đó là bất thường. So this is important. Em ơi, chắc là phải chỉnh cái này là nó ồn quá. Yeah. This is important because, for instance, an L-looped heart may be at higher risk for heart block. Em chắc là đưa trong cầm này vô phải ăn cái này nó ồn, nó sẽ bị ảnh hưởng. Okay, maybe it's better. So I'll just briefly tell you the right hand. What we do is we put the right hand. The right hand should quote unquote fit the right ventricle. So over on here, this is a normal heart, a normal right ventricle. The right hand can fit the thumb in the inflow, the fingers in the outflow, and the palm against the septum. That's the right ventricle, that's normal. The right hand fits it, that means the heart is D-looped. Cái nguyên lý đầu tiên là chúng ta nói về nguyên tắc bàn tay phải. Thì bàn tay phải nó sẽ phù hợp với lại cái thất phải. Thì khi chúng ta tưởng tượng là chúng ta bỏ cái thành thất phải đi, thì chúng ta đưa cái bàn tay vào thì những cái ngón tay này nó vào đường thoát, còn cái ngón tay cái thì vào đường vào. Thì cái lòng bàn tay nó sẽ úp vào cái vách liên thất, phía mặt phải của vách liên thất. Thì đó là cái cấu trúc bình thường. This is not something you need to do, but I find it interesting. On the right, you know that's a right ventricle because there's conus. The tricuspid valve is far from the aortic valve, so that's a right ventricle, but that's a left hand that fits it, not a right hand. It's a left hand that fits the right ventricle, so that's a L-looped heart. Chúng ta thấy giống như này, nó sơ qua cái chúng ta thấy đây là cái van ba lá này, đây cái van động mạch phổi nó cách nhau có một khoảng cách đây. Tuy nhiên ở đây chúng ta không bỏ cái tay phải vào được mà chúng ta bỏ vào tay trái, tức là cái tay trái nó sẽ cái ngón cái nó vào cái van ba lá, cái ngón tay kia vào cái van động mạch phổi. Thì đây nó là cái tay trái nó phù hợp. Thì đó là cái trong bào thai cái ống tim nó quay qua bên trái. You don't need to learn that. Most cardiologists don't do it, but I enjoy it. Các anh chị không cần phải học thuộc cái này bởi vì chỉ cho các bác sĩ tim mạch nhi mà không phải là tất cả các bác sĩ tim mạch nhi đều học cái này. So now we next look at the ventricular arterial connections. Sau đó chúng ta đi tiếp thêm một cái đoạn nữa là chúng ta coi cái kết nối giữa
thất và cái đại động mạch như thế nào. And what's this? This is Cái này là gì? transposition. Yeah. So we'll go over that, all the pathology later today. That's we look at the outflow tract abnormalities. Many patients with heterotaxy will have outflow tract abnormalities, including especially pulmonary outflow tract obstruction. Pulmonary stenosis is very common with heterotaxy. Cái hình trước đó là một trường hợp chuyển vị đại động mạch, chúng ta sẽ nói trong các phần sau. Tuy nhiên quay trở lại cái hội chứng đồng phân thì chúng ta biết là trong cái hội chứng đồng phân, đặc biệt là đồng phân nhĩ phải, thì hầu như luôn luôn có sự hiện diện của cái bất thường đường thoát, và đặc biệt là đường thoát thất phải, tức là cái động mạch phổi nó bị bất thường. But in contrast, systemic outflow tract obstruction like aortic stenosis or coarctation is much less common in heterotaxy, and when it occurs, it's generally in patients with polysplenia. Ngược lại, cái hội chứng tim trái thiểu sản thì nó lại ít gặp trong cái hội chứng này. Và một khi nó xuất hiện á, nó xuất hiện thì thường nó chỉ xuất hiện trong cái hội chứng đồng phân nhĩ trái chứ không phải là trong đồng phân nhĩ phải. And because of the possibility for outflow tract obstruction, babies with heterotaxy are at risk for ductal dependent heart disease, so you want to monitor for retrograde ductal flow in the fetus. Bởi vì có thể có bất thường về cái đường thoát, đặc biệt đường thoát thất phải á, cho nên có thể là tưới máu phổi nó phụ thuộc vào ống động mạch. Do đó các anh chị phải coi lại, khi chúng ta phát hiện chúng ta phải coi được cái dòng máu ở trong qua cái ống động mạch như thế nào, nó phải là đi ngược dòng hay không, và khi đi ngược dòng thì coi chừng đó là trường hợp mà phụ thuộc ống sau khi sinh ra. So atrial bradycardia and heart block, as I mentioned earlier, that generally occurs in the presence of polysplenia. You could get a slow heartbeat because you have no sinus node, or you can have actually heart block develop from early on, or it may not be until third trimester, even after birth. Chúng ta thấy là đôi khi trong trường hợp mà đồng phân nhĩ trái á, thì bởi vì coi như là mình hiểu đơn giản là có hai cái nhĩ trái cho nên nó không có nhĩ phải. Không có nhĩ phải thì nó sẽ không có cái nút xoang, do đó nó sẽ không có nút chuyển nhịp đây, cho nên đôi khi trong trường hợp mà đồng phân nhĩ trái đó nó sẽ bị nhịp rất là chậm hoặc là bị block như thế. So a few more slides to go over the delivery planning then of fetal patients with heterotaxy. Generally, we want to deliver these babies at a tertiary care center if we expect that there may be abnormalities, which many of these babies have abnormalities that require early intervention, either cardiac or otherwise. Về mặt xử trí thì khi mà chúng ta chẩn đoán được đứa trẻ bị hội chứng đồng phân nhĩ á, thì thường chúng ta yêu cầu cái người mẹ sẽ sinh ở cái bệnh viện tuyến cuối, bên kia là bệnh viện đại học, bệnh viện cấp 3 đó, thì ở mình là bệnh viện tuyến cuối, nơi mà có thể thực hiện được cái can thiệp sau sinh, cấp cứu được. We generally like to deliver these babies, as all babies, as most babies, as close to term as possible. Dĩ nhiên là với tất cả những đứa trẻ sinh ra thì chúng ta muốn làm sao giữ cho đứa trẻ sinh ra tới đủ tháng càng tốt. Thì trong trường hợp này cũng vậy. And we generally like to deliver these babies vaginally, not by C-section. The only ones but by C-section are generally those with obstructed total anomalous pulmonary venous return or complete heart block. Those are babies that are difficult to monitor in the case of heart block, or may require early intervention with a pacemaker or relief of the obstruction in the case of TEPVR. Dĩ nhiên là chúng ta sẽ khuyến khích sinh ở đường dưới, ngã tạo hơn là mổ đẻ. Tuy nhiên chỉ có hai trường hợp, một là cái bất thường hồ lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn mà bị tắc nghẽn chúng ta chẳng đoán được rồi, hoặc là bệnh nhân có đứa trẻ nó có bị lóc nhĩ thấp hoàn toàn. Bởi vì nếu chúng ta sinh đường dưới thì chúng ta sẽ rất là khó theo dõi cái đứa trẻ được, khó kiểm soát được, cho nên chúng ta sẽ sinh chủ động để mà có thể đặt cái máy tạo nhịp tạm thời, hoặc là chúng ta mổ sớm để giải quyết cái tắc nghẽn đó. Now, many patients with heterotaxy do very well. Many do not do well, but many do very well. So the ones who have a more concerning prognosis are the ones who may have a single ventricle. Thông thường thì một số đứa trẻ mà bị hội chứng này nó vẫn có cái tiên lượng tốt. Tuy nhiên khi một đứa trẻ mà nó có một số yếu tố sau đây thì chắc chắn là cái tiên lượng sẽ rất là xấu. Ví dụ như thứ nhất là tim một thất chức năng, obstructed TEPVR, hoặc là cái bất thường hồ lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn mà có tắc nghẽn.
heart block, block nhị thất, significant valvular regurgitation, và đặc biệt là cái hở van nhị thất nặng, restrictive foramen ovale, cái lỗ bầu dục hạn chế, hydrops, phù thai, or associated structural abnormalities outside of the heart. dĩ nhiên là nếu như đứa trẻ đó ngoài cái việc bị hội chứng đồng phân nhĩ đó mà nó kèm thêm một số cái dị tật bẩm sinh khác bên ngoài tim thì đó cũng là một cái yếu tố làm tăng cái tiên lượng nặng. And of course, those with chromosomal abnormalities and syndromes have a more guarded prognosis. Hoặc là cái bất thường về cái nhiễm sắc thể thì đó là những cái dấu hiệu tiên lượng nặng. So, let's see. This is a baby that I saw a while ago that I thought had Down syndrome, had positive markers and non-invasive genetic screening, and you could see looks like an AV canal, and then it's hard to see here, but the pulmonary veins were ipsilateral. Some were coming to the right here, and some were coming to the left. Chúng ta thấy đây là một cái đứa trẻ nghi ngờ bị hội chứng Down. Chúng ta thấy ở đây giống như là một cái van nhị thất chung. Cái hình này nó khó thấy nhưng mà có vẻ như bên này là cái tĩnh mạch phổi nó nằm một nhóm thì nó nằm phía bên này, hoàn toàn bên này cùng cái thì nó nằm xa đối xa phía bên kia chứ nó không nằm gần nhau. But it turns out this baby did not have tricuspid atresia. This baby had heterotaxia, had polysplenia with an AV canal of common atrium and ipsilateral veins. Tuy nhiên mới đầu thì chúng ta nghi ngờ là bệnh Down, nhưng mà sau đó khi làm xét nghiệm thì đứa trẻ là không có bị bệnh Down, mà nó lại là một cái hội chứng là đa lách, tức là đồng phân nhĩ trái. So it's useful just to keep in mind what kinds of things may go together when we're evaluating hearts with complex findings. Chính vì vậy mà chúng ta phải luôn luôn lưu ý là có thể có những bất thường này nó đi kèm với những bất thường khác, cho nên khi chúng ta phát hiện bất thường này thì chúng ta phải chú ý theo dõi những bất thường khác. So to finish up, then the segmental approach is how we think about the heart as we're scanning it. It begins with the abdominal viscera vessels and the cardiac position. Cái đầu tiên, cái thông điệp đầu tiên chúng ta nói là luôn luôn tuân thủ theo cái nguyên tắc là tiếp cận theo phân đoạn cái trình tự, và chúng ta xây dựng trong đầu mình một cái tiếp cận như vậy. Mặc dù như nãy tôi đã nói đôi khi có tư thế của thai nó không phù hợp thì chúng ta có thể quay trở lại làm sau, nhưng mà chúng ta luôn luôn, nếu mà có thể thì chúng ta luôn luôn bắt đầu bằng cách là khảo sát cái tạng trong ổ bụng, khảo sát cái mạch máu, và sau đó chúng ta khảo sát cái vị trí tim cũng như cấu trúc tim. Then we look at the pulmonary veins, very important, but can be harder to see early on. So these patients it's another reason to bring patients back, particularly with heterotaxia, is pulmonary veins are easier to see closer to 30 weeks sometimes. Cái khảo sát cái tĩnh mạch phổi, bất thường tĩnh mạch phổi hay không thì trong những cái thai kỳ sớm ở giai đoạn đầu thì khó phát hiện, nhưng mà sau đó khoảng 30 tuần thì chúng ta phát hiện dễ hơn. There can be something I haven't talked about as much as there can be progression of disease. You can develop over time obstruction of pulmonary veins or the foramen ovale. You can develop outflow tract obstruction, AV block, valvular regurgitation, or hydrops, things that may not be there at 18 weeks, 20 weeks. So these babies need to be followed closely for the development of these issues. Cái bệnh lý này nó không phải là bệnh lý tĩnh, mà nó có thể là nó diễn tiến theo khuynh hướng này, sẽ càng ngày có thể nó nặng hơn. Mà khi nãy tôi quên không trình bày thì những cái diễn tiến nặng hơn có thể là đầu tiên chúng ta không thấy cái bất thường về tĩnh mạch phổi, mà không bất thường tĩnh mạch phổi không có tắc nghẽn, nhưng sau đó nó có thể tắc nghẽn, hoặc cái lỗ bầu dục mới đầu nó bình thường nhưng sau đó nó có thể hạn chế, cái đường thoát nó cũng có thể bị tắc nghẽn dần, xuất hiện mới cái lốc nhị thất, hoặc là cái van nó sẽ hở, hoặc là cái phù thai nó sẽ xuất hiện trong giai đoạn sau này mà trong giai đoạn đầu chúng ta không phát hiện được. Chính vì lý do đó mà khi mà chúng ta siêu âm phát hiện như thế này thì chúng ta phải theo dõi rất là sát. There's a most guarded prognosis for ablation with a single ventricle, or especially if there's heart block or obstructed TPVR. Cái tiên lượng nó tương đối là dày dặt trong trường hợp là đứa trẻ đã có tim một thất chức năng, đặc biệt là có cái lốc nhị thất hoàn toàn, hoặc là có cái bất thường hồ lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn mà bị tắc nghẽn.
But it's remember that not every baby, not every fetus follows the rules. Some babies who you would think have a very poor prognosis can actually do very well. Tuy nhiên là không phải là tất cả cái bào thai nào nó cũng đi theo cái dự liệu của mình. Đôi khi chúng ta nghĩ là nó rất là xấu, nhưng mà đôi khi nó lại rất là tốt. This is one of my patients that I saw before birth with a single ventricle, obstructed veins, DORB, asplenia, unbalanced canal, who's actually getting close to his Fontan. He's 4 years old. He's a wonderful boy. You would never know that he has any problem. And just a few years ago, this was universally a fatal lesion. So we need to keep in mind there are babies who actually can do very well. Đây là một cái bệnh nhân của tôi thì trước đây phát hiện trước sinh với cái chẩn đoán là hội chứng đồng phân nhĩ phải, cái kênh nhĩ thất hoàn toàn mất cân bằng, cái thất phải hai đường thoát, bất thường hội lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn bị tắc nghẽn, và sau đó thì chúng ta có phẫu thuật theo hướng một thấp, chúng ta phẫu thuật lên sinh, và sau này chúng ta sẽ đi phẫu thuật phun tân. Thì đứa trẻ này có vẻ rất là tốt. Xin cảm ơn. Xin chào. Okay. So welcome. Should I go ahead and start? Maybe we'll go ahead and start. So welcome back. We're going to talk this afternoon about use the concepts that we talked about this morning about how to get the best images that we can get to detect the heart disease. And now we're going to show you some examples, because even when you have very nice images, if you haven't seen certain defects, even with a beautiful picture, it might be hard for you to know what you're looking at. Thì buổi sáng chúng ta đã đi qua một số cái khái niệm cơ bản, thì buổi chiều nay chúng ta sẽ sử dụng cái khái niệm cơ bản đó để làm sao chúng ta có được những cái hình ảnh tối ưu, và trong một số trường hợp chúng ta sẽ cho thấy là với ngay cả khi chúng ta có những cái hình ảnh rất là tốt mà chúng ta vẫn có thể không chẩn đoán được một số trường hợp nếu chúng ta không biết cái vị trí những cái tổn thương đó. So so now we're going to start to look at four-chamber view abnormalities. We talked a little bit about the normal four-chamber. Remember, like on the babies I was looking at late this morning, sometimes you can't see all of the four-chamber view at one time. You need to look at one part and then look at the other part because you're pushing so hard. So remember, look at the four-chamber view. It may not be one view. It may be multiple views of the four-chamber. Chiều nay chúng ta sẽ nói về cái mặt cắt 4 buồng tim. Thì nếu chúng ta có thể nhìn được 4 buồng tim thì tốt. Nhưng mà ví dụ như sáng nay chúng ta thấy có một trường hợp chúng ta không thể nào nhìn thấy toàn bộ 4 buồng tim. Do đó chúng ta có thể nhìn từng phần của cái mặt cắt đó. Ví dụ như để mà phát hiện ra từng cái tổn thương. Okay, so let's look at some of the abnormalities. These are very common abnormalities. This is the echogenic focus here and here. Một số cái tổn thương, cái bất thường trên mặt cắt 4 buồng chúng ta có thể thấy đây là rất là thường gặp. Ví dụ như chúng thấy cái điểm tăng âm đơn độc ở trong cái buồng tim. So these of course very common and very benign, not associated with heart disease, and they just go away on their own. Cái tổn thương này rất là thường gặp và nó không có liên quan tới những cái bất thường về mà tim bẩm sinh, và đa phần thì nó biến mất. When in the United States, when I counsel, I do mention that there may be a soft marker for aneuploidy, but it seems much more common in Asian populations. But still, in the States, I mention it, but I emphasize that it's generally a very benign. Khi mà tư vấn cho những cái sản phụ mà có thai có một cái điểm sáng đơn độc, cái vùng cảm âm đơn độc ở trong buồng tim như thế này,
Tôi thường nói là có thể cái này là một cái chỉ dấu nó có liên quan rất là yếu với cái nguy cơ là rối loạn nhịp sắc thể. Tuy nhiên nhìn chung cái điểm này nó không có phải là một cái dấu hiệu rất là đáng ngại, thường là nó là bình thường. But it's important to know that it's in the chordal apparatus. It's floating. It's not in the septum. It's not in the valve. It's not fixed. It has to be floating in the chordal. If it's in the septum, it may be something else like a rhabdomyoma. If it's up in the crux, it may be something else like inflammatory process with anti-SSA antibodies. So it needs to be isolated like in the chordal apparatus. Nhưng mà chúng ta phải nhớ là nếu cái vùng cản âm, các âm đơn độc này nó phải nằm ở trong lòng cái buồng tim á, và nó phải di động như thế này thì nó mới là đa phần là bình thường. Còn nếu như một cái điểm sáng nó nằm ở trong cái vách hoặc là ở van đó, thì có thể nó là dấu hiệu của một cái, ví dụ như ở trong cơ như thế này, thì đó có thể là do u cơ vân hoặc là nó bị một cái tổn thương nào đó, chẳng hạn như là cái kháng thể kháng kháng thể kháng là nhân của mẹ, nó làm gây nên tổn cái tình trạng mà gây viêm ở cái thai. So this is the other side of the spectrum, very severe and very rare. This is ectopia cordis, of course, outside of the chest, and this is the baby after birth. This is very serious. This is the other side of the spectrum. I'm going to be talking about. So this is clearly abnormal four-chamber. Now I'm going to be talking about the more common types of four-chamber abnormalities. Như vậy là cái ở một cực thì chỉ là cái điểm tăng âm rất là lành tính. Ở một cực khác thì trên mặt các phóng bụi chúng ta cũng thể phát hiện được một cái tim nó bất thường, tim nó hoàn toàn lạc chỗ và nằm ngoài lồng ngực luôn. Thì ở giữa đó là một phổ rất nhiều cái bệnh lý khác nhau mà chúng ta sẽ nói trong cái bài này. So we're going to go over all these abnormalities with you one by one, and we'll start with the inlet or muscular ventricular septal defect. These are so common. Chúng ta sẽ đi tất cả những cái tổn thương này. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về cái thông liên thất ở phần cơ hoặc là phần buồng nhận. So this I showed you before this morning. It's the angle. You need to be perpendicular, and sometimes you need color. But these are very common defects. Chúng ta thấy sáng nay chúng ta đã nói rồi, với cái mặt cắt, với cái góc như thế này chúng ta rất là khó phát hiện cái thông liên thất. Chúng ta cần phải có cái tia nó vuông góc của vách liên thất, và đặc biệt đôi khi trong một số trường hợp chúng ta phải sử dụng đến Doppler màu mới phát hiện được. Some of these we may have some association with a chromosomal abnormality, but it's much less of an association than other defects like an AV canal, for instance. Cái thông liên thất ở phần cơ này có thể nó có liên quan đến cái bất thường về nhịp sắc thể, tuy nhiên cái mối liên quan này nó rất là thấp so với một cái trường hợp là kinh nhĩ thất. Kinh nhĩ thất thì nó có thể liên quan rất nhiều đến cái bất thường nhịp sắc thể. So here you can see bidirectional shunting. Sometimes it's left to right, sometimes right to left. If it's all right to left, then you need to think about, is there some right ventricular outflow tract obstruction? Ở cái lỗ thông liên thất này chúng ta thấy cái luồng sinh nó đi hai chiều, lúc thì phải qua trái, lúc trái qua phải, thì nó là bình thường. Trong trường hợp nếu như có lỗ thông liên thất này mà toàn bộ cái luồng sinh nó đi từ phải qua trái ấy, thì có nghĩa là ở cái thất này nó tăng áp rất là nhiều, có thể là do hẹp hoặc là nó tắc nghẽn cái đường thoát của thất phải. So here you can see muscular ventricular septal defect again. This one's quite big, and here's another one that's a little bit small. Đây là hai cái ví dụ của thông liên thất ở đây. Một cái là thông liên thất phần cơ rất là lớn, còn ngược lại đây cũng thông liên thất phần cơ nhưng rất là nhỏ. But it's important to note this is going from right ventricle just to the left, and if you look at the foraminal valley, it's very deviated over. This is a patient with significant pulmonary stenosis, so it made the flow from the right ventricle to the left, and it made the aneurysmal foramen deviate way over into left atrium. Nhưng mà nếu chúng ta nhìn bình thường thì chúng ta không để ý. Còn nếu xem xét kỹ lại chúng ta thấy các dòng màu này luôn luôn là màu từ bên phải, dòng máu từ bên phải qua bên trái, thì có lẽ là áp lực bên này nó có tăng.
Thứ hai nữa, chúng ta thấy cái van của cái lỗ bào dụng này nó không vào chỗ này, nó lên tiếp qua phía bên trái như thế này, có nghĩa là bên này cái áp lực nó cao rất nhiều, có thể là do hẹp van động mạch phổi rất là nặng. This is an example how the color helps not just to pick up the VSD to make the diagnosis, but also tells you that it may be something else going on, like in this case, pulmonary stenosis. Đây là một cái ví dụ rất là điển hình là Doppler màu nó không chỉ giúp cho chúng ta phát hiện được cái tổn thương, mà nó giúp cho chúng ta biết được hình như đằng sau cái tổn thương này nó còn có một cái gì khác nữa. So what about this? Is this a big VSD? Đây là cái gì? Có phải là thông tin thất lớn hay không? It looks like a VSD, but it's not a VSD. This, if you look, this is shadow. You see the shadow? This is from artifact, shadowing from the rib cage all the way down. So I moved to a different position and it went away. Nếu chúng ta chỉ tập trung vào đây thôi thì mình nghĩ là có thể đây là thông tin thất. Nhưng nếu chúng ta nhìn xuống này một xíu nữa thì cho thấy cái màu sẫm màu nó đi dọc của chiều dài, và chúng ta ngược lên đây ta thấy là cái xương sườn ở đây, và đây là cái bóng lưng của cái xương sườn đó. Và khi chúng ta xoay đổi cái đầu dò cái góc thì chúng ta sẽ thấy cái phần này nó không có bị như là một lỗ thông tin thất nữa. The angle of acquisition was good, but this artifact created a problem and we needed to move to a different position. Chính vì vậy mà cái mặt cắt này chúng ta thấy cái tia thì nó vuông góc với cái vách, nhưng mà nó là bị cái bóng lưng, do đó chúng ta phải xoay qua cái góc độ khác để phát hiện là cái này có thực sự là thông tin thất hay là chỉ là cái bóng mờ. Now this is just to show you, this is the inlet septum, because you're seeing two inlets and the crux. This is inlet. This is outlet because we're seeing the aortic valve and we're not seeing both inlets. Chúng ta thấy đây là cái vách liên thấp có vùng buồng nhận, bởi vì chúng ta thấy cả hai lá van và thấy được cái thanh trái của tim ở đây, nghĩa là nó khá là ở phía sau. Còn ở đây chúng ta nghĩ đây là cái phần đường thoát, cái phần màng hoặc là phần phổi, bởi vì chúng ta thấy được cái đường thoát của thất trái, tức là cái động mạch chủ nằm đây, cho nên hai cái phần này nó khác nhau. And some of you may have seen there's a VSD here. It's a membranous VSD right here. Đôi khi một số bạn có thể nghĩ đây chúng ta thấy có chỗ này chắc là cái thông đường thất nó nằm ở cái vùng phần màng đây, quanh màng đây. A lot of time you'll see dropout like this, but above the valve, that's normal dropout. But this below the valve, this is actually a true defect. Chúng ta thấy đôi khi ở chỗ này chúng ta thấy giống như là bị drop out, nhưng mà phía trên này á, nếu chúng ta thấy trên này thì có thể nó khuyết trên này thì có thể là drop out, nhưng mà coi chừng dưới này đôi khi đó lại là một cái lỗ thông tin thất thực sự. And I know that because I put color on after and I was able to see the shunting very nicely. Và sau đó nếu chúng ta bỏ màu chúng ta sẽ biết cái này là lỗ thông tin thất. So now let's talk about AV canal defect. Bây giờ chúng ta sẽ nói qua cái tổn thương thứ hai, đó là kênh nhĩ thất. So there's different types of AV canal defects. Most are associated with Down syndrome, not always of course, but in many cases. And you could have here's a normal heart, here's a complete canal with a big ASD and big VSD. And then this is an incomplete or partial with no VSD, but an ASD. And then the final transitional, it's sort of in the middle, a small or moderate size VSD and an ASD. Ở đây là một cái hình ảnh của cái tổn thương kênh nhĩ thất. Ở đây là kênh nhĩ thất toàn phần, chúng ta đi từ trên xuống dưới. Thì cái kênh nhĩ thất này nó đi kèm với hội chứng đau. Không phải là kênh nhĩ thất nào cũng là có đau, nhưng mà cái tỷ lệ nó thường rất là gặp trong bệnh nhân bị đau. Nhưng thấy đây là tim bình thường. Ở đây là cái kênh nhĩ thất toàn phần, bởi chúng ta thấy ở đây cả nhĩ cái thất thông thường là chỉ có một cái bộ hai van. Ở đây là kênh nhĩ thất tán phần, bởi vì chỉ có thông liên thất nguyên phát ở phần bụng nhĩ, mà liên thất thì vách liên thất thì bình thường. Còn ở đây chúng ta vừa có cả thông liên nhĩ nguyên phát và có thông liên thất bụng nhận nữa, thì đây là cái thể trung gian. And you can see how, especially these forms, would be easy to miss if you're not doing the right angle, because it's very easy to overlook
if there's no big VSD, it's very easy to miss this. Hai cái thể này thì các anh chị có thể tưởng tượng là chúng ta rất có thể bị bỏ sót chẩn đoán trong hai trường hợp này, bởi vì đôi khi cái lỗ thông nó không lớn mà cái góc chúng ta nhìn không đúng thì có thể chúng ta sẽ bỏ sót cái chẩn đoán hai trường hợp này. Now I'll show you some examples. So here's a complete with a big ASD. Chúng ta thấy đây là cái di thất toàn phần thông liên nhị rất là lớn. And here is transitional. There's a small VSD plus an ASD. Đây là thông liên thất thể trung gian, chúng ta thấy có cái lỗ thông liên thất rất là nhỏ chỗ này và cái thông liên nhị nguyên phát ở đây. And here's a partial. There's just a prime on ASD, no VSD, and often a cleft in the mitral valve. Đây là cái thể trung gian. Xin lỗi, cái này là bán phần, bởi vì chúng ta thấy chỉ có thông liên nhị nguyên phát ở đây, không có thông liên thất. Và thông thường thì cái lá trước của van hai lá nó bị chẻ, hay gọi là bị kẽ của cái lá trước van hai lá. And we like to look at the AV. Just another way to look at one big AV valve. Here's the right ventricle. Here's the left ventricle, and the valve goes across. It's another way to look at the anatomy of the valve. Đây là chúng ta xoay cái đầu dò đi theo một hướng khác, chúng ta thấy cái thông liên thất, cái thất phải đây, thất trái đây, và chúng ta thấy được cái thông thương với buồng thất nhỉ. And this is tomographic ultrasound imaging, where you can see here it looks like a normal four chamber. Here it's starting to look abnormal. You could see that if you don't have the right level of the four chamber view, it might be missing the AV canal defect. Ở đây chúng ta thấy là nếu chúng ta cắt theo các tầng khác nhau thì rõ ràng nếu ở đây chúng ta thấy có vẻ như là nếu chúng ta cắt, giả sử như chúng ta làm 2D thôi mà chúng ta đi cắt qua đúng cái mặt cắt này, chúng ta nghĩ cái này là một trường hợp bình thường. Nhưng nếu chúng ta cắt đi ở một cái tầng khác một xí thì chúng ta thấy đây là có bất thường. Như vậy cái việc phát hiện cái kinh nhĩ thất này nó sẽ phụ thuộc vào cái vị trí nơi mà chúng ta đặt đầu giờ chúng ta cắt qua mặt cắt 4 buồng. Here's an example. I showed you this before. This is we're perpendicular, so we can see the index septum is completely intact, and this is normal. Index septum is intact, and the crux is intact. This is the lower part of the atrial septum, and it's intact. Ở đây chúng ta thấy đây là một trường hợp bình thường, cái vách liên thất bình thường. Ở đây cái phần dưới của vách liên nhĩ nó cũng bình thường, và chúng ta thấy nó có cái thánh giá của tim ở đây. And on the right, this is abnormal. This is a true primum atrial septal defect, the dropout. This is the lower part of the septum. There's dropout, and another clue is that the tricuspid and mitral valves are at the same level. Và đây là một trường hợp kinh nhĩ thất bán phần. Chúng ta thấy rõ ràng ở đây nó có lỗ thông liên nhĩ nguyên phát, và nếu chúng ta coi cái van ba lá và van đồng mạch, van hai lá nó nằm trên cùng một, gần như là trên cùng một mặt phẳng, cái chỗ bám này nó không có khoảng cách. Now sometimes you need to be careful. You could look at the normal heart and you might think that there's a primum atrial septal defect, and that's when you have a dilated coronary sinus, usually because of an LSBC. But here's the coronary sinus is dilated, so it looks like maybe a primum ASD. Nhưng mà chẩn đoán cái kinh nhĩ thất thì bán phần chúng ta phải lưu ý, bởi vì đôi khi chúng ta nhầm. Trong một số trường hợp nếu như có tồn tại tĩnh mạch trụ tay trái nó đổ vào cái xoang vành, nó làm xoang vành giãn rộng ra, và nếu như chúng ta cắt đi qua cái xoang vành chỗ này thì ở đây nó có, và chúng ta cứ nghĩ cái khoảng trống này là do cái lỗ thông liên nhĩ nguyên phát, nhưng mà thực sự đây không phải, đây là cái xoang vành, lỗ đổ của xoang vành vào đây. But here, for instance, this one you could see the coronary sinus looks like a big primum, and then we come back up to the four chamber view, and then it looks like a circle. Chúng ta thấy ở đây cái mặt cắt này, chúng ta thấy rõ ràng là cái xoang vành bị giãn rộng ra. Nếu chúng ta nhìn phía sau đó, chúng ta thấy rất là giống như là cái thông liên nhĩ nguyên phát, nhưng mà nếu chúng ta đưa cao lên một xí, quét ra phía trước thì chúng ta thấy nó giống như bình thường. But the trick is, if you know you're not at the right level, if when you think there's an ASD, look to see if the mitral valve is opening. See, there's no mitral valve here, but there is a mitral valve. It's the same patient. So this is a clue
that you need to come up a little bit to get to the true four-chamber view. Nhưng mà khi chúng ta thấy cái này, để mà phân biệt giữa cái thông liên nhĩ nguyên phát với lại cái xoang vành bị giãn, thì chúng ta thấy chỗ này có một cái khuyết. Nhưng mà nhìn vào van hai lá thì hầu như chúng ta đã cắt ở phía sau van hai lá, chúng ta chỉ đụng vào cái vòng van thôi, mà chúng ta không thấy cái van ở đâu hết. Chỉ khi nào chúng ta đưa ra phía trước một xíu, khi chúng ta thấy được cái van hai lá rất là rõ, mà nó còn cái này thì coi chừng lúc đó chúng ta cắt đúng cái vị trí, và lúc đó chúng ta mới có quyền chẩn đoán đó là cái kinh dị thấp bán phần. So this is just a schematic showing the same thing. If you're a little inferior towards the feet, the coronary sinus looks like this. It looks like mitral atresia with a primum ASD, but then you come up, and now the coronary sinus is dilated. You see the mitral valve, and you see the crux is intact. Đây là cái sơ đồ mà để giải thích cho chúng ta thấy rõ. Nếu chúng ta quét ở phần phía sau tim, bởi vì cái xoang vành nó nằm phía sau cùng, sau dưới, thì nếu như chúng ta quét ra phía đây, chúng ta thấy chỗ này có vẻ khuyết, nhưng mà lúc đó chúng ta thấy cái van này có vẻ như là cái này là thiểu sản van hai lá hay sao đó. Nhưng mà rõ ràng chúng ta có thể đưa ra cái đầu dò ra, quét đầu dò ra phía trước xí vào đúng cái mặt cắt chuẩn của bóng buồng tim, thì chúng ta thấy lúc này cái này nó sẽ trở lại cái hình tròn ở đây, và chúng ta biết đây là cái xoang vành nó giãn, và lúc đó chúng ta thấy cái van hai lá nó đóng mở một cách bình thường. Nó không phải là cái thiểu sản van hai lá, mà cũng không phải là thông liên nhĩ nguyên phát. So this is a transitional canal. You can see the primum ASD. You can see that there's probably a small VSD right here. Ở đây là cái thể thông liên nhĩ kinh nhĩ thấp thể trung gian hoặc là thể liên tiếp. Chúng ta thấy ở đây là có một cái thông liên nhĩ nguyên phát, và ở đây rất là nhỏ chỗ này, đó là cái lỗ thông liên thấp phần buồng nhận ở đây. Đó. And here's other pictures of a transitional AV canal. You can see small VSD on the left. There's a little bit of shunting. Ở đây chúng ta thấy có thông liên nhĩ nguyên phát, có cái lỗ thông liên thấp ở đây, và đây chỗ phần màng đây. So now let's switch gears and talk a little bit about mitral valve stenosis or mitral atresia or hypoplastic left heart syndrome. Và cũng đây mà các bốn buồng này chúng ta có thể phát hiện được cái tình trạng hẹp van động mạch chủ, hoặc là teo van động mạch chủ, hoặc là cái hội chứng tim tái thiểu sản. So hypoplastic left heart syndrome, when you have a very small left heart and a very small aorta, can be caused by many different things. It can be a primary problem with the ventricle. It could be a primary problem with the mitral valve, a problem with the aortic valve, or just part of a genetic syndrome. Thì chúng ta thấy đây là cái mặt cắt để cái hình sơ đồ để minh họa cái một trường hợp hội chứng tim tái thiểu sản. Chúng ta thấy cái tim tái thiểu sản thì cái thất trái rất là nhỏ, động mạch chủ rất là nhỏ. Nó có thể do nguyên nhân thứ nhất là do nguyên nhân nội tại, nguyên phát của cái buồng thấp này nó làm cho cái buồng thấp này nó nhỏ, nó không phát triển được, nên nó sẽ gây nhỏ toàn bộ cái phần sau đó. Hoặc có thể là nó do cái van hai lá thiểu sản, máu nó không về đây được cho nên nó không ra đây được, do đó nó cũng nhỏ. Hoặc là do ở phần sau đó cái van động mạch chủ nó quá nhỏ, hoặc là bị teo hoàn toàn, hoặc là có thể là nó nằm trong một cái hội chứng về di truyền nào đó. But if at 20 weeks, if everything looks normal at 20 weeks, the baby is not going to develop hypoplastic left heart. But you want to make sure that you see the mitral valve and the aortic valve and left ventricle functioning well, even at 18 or 20 weeks. If there's significant mitral valve or aortic valve disease, it can develop into hypoplastic left heart. Thì nếu như chúng ta thấy ở khoảng 20 tuần mà chúng ta thấy cái van hai lá, cái buồng kích thước buồng thất trái hoặc là động mạch chủ nó bình thường, thì sau đó nó sẽ không xuất hiện cái tình trạng hội chứng tim tái thiểu sản. Tuy nhiên nếu chúng ta thấy có bệnh lý về van hai lá, bệnh lý hoặc là của thấp hoặc là của động mạch chủ, thì coi chừng sau này nó sẽ xuất hiện cái hội chứng tim tái thiểu sản. So here's some examples. So you see this is mitral stenosis, a small mitral valve, it's not opening well, and a small left ventricle. And over here you can see, looks like mitral atresia, it's not opening up at all, left ventricle is very small. Đây là hai cái ví dụ chúng ta thấy ở đây. Cái van hai lá nó rất là nhỏ, nó mở rất là hạn chế, nó hẹp van hai lá, chính vì vậy mà nó làm cho cái thất trái nó rất là nhỏ, và nếu sau đó chúng ta thấy động mạch chủ nhỏ. Còn ở đây một ví dụ khác, chúng ta thấy hầu như chỗ này là cái van hai lá nó bất sản luôn, và cái thất
trái này nó cũng cực kỳ nhỏ. And here's a case of Mitral Atresia. There's very little left ventricle at all. And this is the atrial septum. This is severe hypoplastic left heart. Ở đây chúng ta thấy cái van hai lá nó gần như là nó không có van hai lá, và cái lòng thất trái nó hoàn toàn không có. Chính vì vậy mà cái vách liên nhĩ nó lại bị đẩy lệch ngược về phía bên phải chứ không phải qua bên trái nữa. And here's a case of aortic stenosis. This is a very small left ventricle with endocardial fibroelastosis with the aortic stenosis, and then this is how it evolves in some cases into a very dilated left ventricle, all secondary to aortic stenosis. Ở đây chúng ta thấy cái thất trái này nó rất là nhỏ, và trong cái trường hợp mà bị sa hóa của cái lớp nội mạc của cái buồng thất trái này, cho nên cái buồng thất trái này nó không phát triển, do đó cái phần khác, cái phần động mạch chủ nó không phát triển. Ngược lại ở đây chúng ta thấy cái thất trái này rất là dạng lớn, nhưng mà chúng ta khảo sát cái van động mạch chủ thì van động mạch chủ nó rất là hẹp. Chính bởi vì van động mạch chủ nó hẹp, nó nhỏ vậy cho nên nó làm có thể nó làm phì đại và để giãn thất trái. Hai cái biểu hiện khác nhau, một bên thất trái nhỏ, bên thất trái lớn. Now, some cases of severe aortic stenosis progress into hypoplastic left heart, and some do not, and we'll talk more about that on my next talk. Trong cái bài sau thì chúng ta nói về cái hẹp van động mạch chủ rõ ràng để chúng ta biết được là đôi khi trong một số trường hợp cái hẹp van động mạch chủ nó làm cái thất trái nó nhỏ, hoặc là nó làm gây nên cái hội chứng tim tái tiểu sản, nhưng mà trong một số trường hợp thì nó không gây nên hội chứng tim tái tiểu sản trong cái phần sau. Here's a case. Sometimes we see with hypoplastic left heart a very restrictive foraminal valley, and here you can see color flow, continuous wave. When we see a baby with hypoplastic left heart with a restrictive foraminal valley, it means the flow coming back from the lungs to the left atrium sees very high pressure, so there's backup into the lungs, and these are high-risk babies who develop pulmonary vascular disease. So it's a very high-risk subset of babies with hypoplastic left heart. Ở đây chúng ta thấy một trường hợp tê van hai lá. Tê van hai lá, và ở đây chúng ta thấy cái vách liên nhĩ này nó rất là hạn chế, cho nên khi chúng ta bỏ màu vào cái dòng máu này nó đi liên tục, dòng máu nó rất là hạn chế và đi liên tục. Nó cho biết là ở đây cái áp lực của nhĩ trái nó rất là cao, thì áp lực nhĩ trái rất là cao thì nó sẽ dội ngược lại, nó làm tăng cái áp trong cái tĩnh mạch phổi, và nó sẽ tạo nên có thể nó làm tăng cái nguy cơ gây nên cái bệnh mạch máu phổi, tăng áp động mạch phổi. So when these babies have a very high pressure left atrium because of restrictive foraminal valley, another clue can be that the pulmonary veins are quite dilated. Here on the left you can see they're dilated, and the flow pattern with color is abnormal. Một cái dấu hiệu của cái tiểu sản tim trái mà bị cái lỗ thông, cái lỗ bầu dục này nó hạn chế là chúng ta coi cái tĩnh mạch phổi đổ về nó bị giãn rất là rõ, bởi vì nó bị tăng áp, nó áp ngược. Ở đây chúng ta thấy rất là rõ. And but sometimes you could have a PFO like almost intact. You could have hypoplastic left heart with an intact atrial septum, and yet the pulmonary veins are not dilated. But that happens when you have a so-called decompressing vein, sort of an escape from the left atrium. That's what this is. The red, the blue to the red. It's a decompressing vein that actually protects the baby from developing significant vascular disease. Trong trường hợp này là một trường hợp rất là đặc biệt. Chúng ta thấy bị tim tái tiểu sản, nhưng mà cái vách liên nhĩ nó hoàn toàn nguyên vẹn, có nghĩa là dòng máu, nhưng mà lẽ ra thì cái tĩnh mạch phổi nó phải giãn, nhưng mà ở đây chúng ta không thấy tĩnh mạch phổi nó giãn, có nghĩa là ở đây nó không có tăng áp. Là bởi vì sao? Bởi vì nó còn tồn tại một cái mạch máu, một cái tĩnh mạch mình gọi là cái tĩnh mạch giải áp, tức là máu tĩnh mạch phổi nó về đây và nó đi vào nhĩ, và nó thông qua cái tĩnh mạch này nó được dẫn đi qua của khác, cho nên nó giải áp cho cái nhĩ trái và nó giải áp cho cái tĩnh mạch phổi. Again, the most important thing is the detection of an abnormal four-chamber view. These are subtle details, but I think it's good to go over some of these as well, the basics. Thì cái quan trọng trong cái mặt cắt bốn buồng này, khi chúng ta phát hiện được chúng ta dễ phát hiện được cái hội chứng tim tái tiểu sản, nhưng mà chúng ta cũng phải chú ý thêm một số chi tiết khác, để mà biết được cái tiên lượng của bệnh nhân như thế nào. Okay, so now we'll switch and talk about a little bit about Epstein's, much less common.
of the heart defect. Bây giờ chúng ta chuyển qua một cái bệnh lý của van ba lá, đó là cái bất thường Epstein của van ba lá. Here's normal. Normally, the tricuspid valve is a little bit more apical than the mitral valve. Thì thông bình thường chúng ta thấy rõ ràng là cái lá bắt của van ba lá nó đóng lệch về phía mổn, nhưng mà nó chỉ lệch một ít thôi chứ không lệch quá nhiều so với lại cái lá trước của van hai lá. And in Epstein's, this is pushed even more towards the apex. The tricuspid valve is pushed and attached a little bit more than normal. Trong trường hợp của Epstein thì cái chỗ này nó bị đẩy lệch rất là nhiều về phía mổn, nó đẩy lệch nhiều về phía mổn hơn là so với bình thường. So you can see normal here, and then pushed all the way down. Ở đây là cái hình ảnh minh họa, chúng ta thấy ở đây nó có khoảng cách, nhưng mà nó rất là ít. Trong trường hợp này cái khoảng cách này nó rất là dài như thế này. Epstein's anomaly comes in a wide spectrum. Many fetus with the Epstein's can do very well and may not need any surgery, and others are very severe and will typically die before they deliver. Cái bệnh Epstein này, bất thường Epstein của van ba lá thì nó có một phổ cái bệnh lý từ rất là nhẹ đến nặng. Trong trường hợp nhẹ thì đôi khi cái trẻ nó không có triệu chứng gì. Trong những trường hợp nặng hơn thì có thể cái trẻ nó chết ngay trong bào thai. So here's an example of a more severe form of this. The heart is taking up the whole thorax, and almost all of this is right atrium because of severe tricuspid regurgitation. Chúng ta thấy ở đây là cái lồng ngực và cái tim nó giãn cực kỳ lớn, gần như nó chiếm toàn bộ cái lồng ngực. Và ở đây chúng ta thấy cái nhĩ trái đây, cái nhĩ phải đây nó rộng qua tới đây và nó chiếm cái diện tích rất là lớn, bởi vì ở đây cái hở van ba lá rất là nặng. These babies are very high risk not to survive because of they have severe heart disease, they can develop heart failure, they can develop arrhythmias, they can develop problems with the lungs, have not formed well, so it's a very guarded prognosis. Cái bệnh lý này ngoài cái việc tổn thương của van hai lá thì van ba lá thì nó còn có một nguy cơ nữa là rối loạn nhịp, và nó hở van và nó gây nên suy tim, và vì cái tim này nó quá lớn cho nên nó chèn ép vào cái phổi, và do đó nó có thể gây nên những cái bệnh lý của mạch máu phổi nữa. Thì tổng hợp tất cả những cái tổn thương đó thì nó làm cho cái nguy cơ tử vong của đứa trẻ rất là cao. So here's a little bit more detail. You can see the tricuspid valve is very apically displaced here, and on this one on the right, you can see the severe tricuspid regurgitation, and it arises further down in the ventricle because of the Epstein's malformation. Ở đây chúng ta thấy trên cái hình này chúng ta thấy cái lá vách của van ba lá nó bị đẩy lệch về sát về phía mổn, và ở đây rõ ràng cái buồng này là buồng nhĩ hóa, buồng thấp nhưng bị nhĩ hóa rất là lớn, chúng thấy cái van nó rất là bất thường. Còn ở đây nếu bỏ màu vào chúng ta thấy cái luồng hở nó rất là lớn, và cái luồng hở nó xuất phát gần như ở giữa cái thất phải, bởi vì cái diện áp của cái lá van này nằm ở sâu về phía mổn chứ không phải xuống thấp như bình thường. When you have a lot of regurgitation, sometimes there's so little flow forward that they develop pulmonary valve abnormalities. Sometimes they develop pulmonary stenosis. Vì khi mà cái thất phải nó bóp một cái thì vì cái lượng máu nó trào ngược qua van ba lá rất là nhiều, một cái lượng máu nó lên động mạch phổi rất là ít, do đó sau một thời gian có thể nó phát triển cái tình trạng gọi là hẹp van động mạch phổi hoặc là teo van động mạch phổi. So here the pulmonary valve is barely opening because there's so much regurgitation, and you can see there's bidirectional shunting through the ductus. Sometimes the babies develop a pulmonary valve that actually can start to open better after the baby's born. Babies can actually get better, but many of these babies are ductal dependent when they're born. Chúng ta thấy ở đây là cái van ba lá đóng lên này, cái thất phải rất là nhỏ, và bởi vì cái thất phải đã nhỏ và nó bơm máu một cái là lượng máu nó tụt về phía này, cho nên có lượng máu đi qua cái van động mạch phổi rất là ít, do đó nó gây hẹp van động mạch phổi. Và nếu bỏ màu vào thì chúng ta thấy qua cái ống động mạch này, cái luồng sinh đi qua ống động mạch là hai chiều. Okay, so now let's turn to tricuspid atresia. Chúng ta chuyển qua một thứ nữa là cái teo van ba lá. This is just a case. You could see the mitral valve is well formed, but the tricuspid valve is atretic. Here's without color, and here's with color. Chúng ta thấy ở đây là cái thất trái với lại cái van hai lá nó rất là tốt, còn ở phía bên này
Cái van ba lá nó teo hoàn toàn, và ở đây khi chúng ta bỏ màu là chúng ta thấy rất rõ ràng màu đi phía bên này, không có phía bên này. Now, if the pulmonary artery comes off the right ventricle, then the bigger the VSD, often these babies have a ventricular septal defect, like right here. The bigger the VSD, the better formed the pulmonary valve will be. So in tricuspid atresia, we like there to be a big VSD. Thì trong trường hợp này chúng ta thấy cái lỗ thông biên thất này rất là lớn, thì cái lượng máu mà đi vào cái động mạch phổi đó nó sẽ phụ thuộc vào cái lượng máu đi qua qua cái thất phải. Chính vì vậy là nếu như cái lỗ thông biên thất này nó càng lớn thì cái lượng máu đến phổi nó càng tốt. Do vậy trong trường hợp mà teo van ba lá thì chúng ta trông đợi, chúng ta mong muốn bệnh nhân có được một thông biên thất lớn. Here's a case of tricuspid atresia at 13 weeks. It's hard to see here, but the valve isn't opening, and when you put color ở đây là cái thai 13 tuần mà chúng ta thấy ở đây cái rất là khó thấy cái van ba lá. Ở đây bỏ màu và chúng ta thấy nó đi vào, còn bên kia không thấy. So now we'll move to doubling of that ventricle. Bây giờ chúng ta đi vào cái thất trái hai đường vào.